span. So, Mr. Marks, the Thunder, though, they are set up to potentially buck this trend. How are they going to be able to be a dynasty in a different way than we've seen recently? Yeah, Malika, we have an article up on ESPN.com as far as how Oklahoma City can navigate around this second apron. And the more I wrote this article, the more I believe that, yes, they do have the makings to be a dynasty, and here's why. Shai Gilgeous-Alexander still has 2 years left on that rookie max contract. He's playing below the max allowed for a player at his level here. And then you look at what they were able to do with their two players they just extended, Jalen Williams and Chet Holmgren. They protected themselves in case either player earned All-NBA honors, differently than what Evan Mobley and Cade Cunningham. There's no escalator clauses in that Chet Holmgren contract if he earned All-NBA. The third thing is, remember all these draft picks that keep on coming in, 13 first-round picks over the next 7 years, 4 potentially next year. They've done a terrific job as far as staggering their contracts in the future. Yes, there'll be changes eventually, maybe in the future in Oklahoma City, but the core with the three players, with Shai, Chet, and Jalen Williams, those three players under 26 years old will be the constant face of this organization. I'm guilty, Bobby, and you know this, of when the Boston Celtics won a championship in Mon, we sat around this desk and we talked about whether or not they would be the next dynasty in the NBA. Because looking at it, they had all of the pieces, but they were really, really expensive. So I will call out that we're doing it once again with the Thunder, but do you think that they are built a little bit differently for that type of success? I think they're built way different. Okay. Yeah, he was giving me the side eye when I said Boston. He said, really? Really? Well, when you look at Boston, I think we fail to realize the competitive nature of two guys that are both supposed to be the main guy. Whether we feel that way or not, Jaylen Brown thinks he's the guy. That's what makes him good. The Finals MVP voters. That's what makes him go, you know. But when you look at Jason Tatum, so easy to build around him, get around him, and have a structured say that he's the best player. So I understand it. But when you look at the Thunder, you look at a bunch of guys that are willing to stand behind every guy that goes to do an interview. We're looking at the end of games, SGA run up the sideline and say, Jaylen, you got it. You bring it up. You go ahead. You take it and just have that come up. And then at the end, we all know SGA's the guy. And to see that, you know, I just feel like that's the DNA that you need when you start talking about a dynasty. When we start talking about the Steph Currys, the Michael Jordans, we knew at the end of the game who you got to deal with. That's what I see from OKC. It's easier to have a dynasty, quote unquote, in my terms, when you have that DNA. And you look at the dynasty that didn't happen in Oklahoma City when they had 3 future MVPs on one roster. And obviously, Kevin Durant, Russell Westbrook, James Harden, all phenomenal talents, didn't necessarily fit together, didn't enhance the talent of each other. Harden had to go get his own team. Russ and KD, it was kind of an awkward marriage that, you know, ended because of fit. These guys fit. As Sharpe was saying, there is a clear pecking order. It is SGA's team, and these other two guys enhance, and the culture fits. And SGA is the tone setter for that culture. But this is a team, as spectacular as he is, they are a defense-first team. And, oh, by the way, they're the reigning champions with a ton of assets from a rebuild still. And they don't even drink alcohol. Right, exactly. So, I mean, maybe they'll be a little bit better at popping the champagne next year because clearly they are set up to be in that position once again. And to your point, the entire Thunder team, well, the 8 guys were at the ESPYs last night supporting Shai Gilgeous-Alexander. Their summer league interviews, those guys are participating in the full interviews. At the ESPYs also, the category for the best play, it was won by Saquon Barkley for this unforgettable moment. What's wild is he was looking for the next. He was looking for the next thing to do. I don't know if there's an exact NBA comp here, but it did get us thinking about some NBA hurdles here. Let's see how we did, Amon. We're going to start at number 5. Of course, when you're talking about jumps, we're talking about hops, we're talking about aerial. Let's go, baby. Make the dunk contest like this again, please. How did he not win the dunk contest? He had to dunk it behind his head. He was doing. I think he should have won that dunk contest. At number 4, we're going with Kirk Snyder in 2006. Hey!
What? Gotta watch your head. Gotta watch your head. We're going all the way back to 1956 for this one. Okay. What? Bill Russell. Okay. Taking Billy. it coast to coast. Yes, the footage is grainy, Yeah. but the highlight is worth it. Oh, Just Rolled him. walked on air. in Chuck Taylor's, man. Look at that. Almost got his knee taken out. Hey, At number 2, we got, of course, LeBron James. Lebanon James. Hurdling John Oh, Lucas. come on now. Luke, you gotta watch your Well, head. you just got to try to. Well, he was stuck. He didn't have time to get out of the way. Yeah, but he's too short to be not just roaming around. Now, come on. Where were you when this happened? Because I remember I was watching this on TV. Oh, God. I stood up. Oh, It was just, I don't think he even realized. and the still photos afterwards are still the most insane. Cleared him so easy. It was such a Did I? smooth poor Tim Hardaway. League still very much in action, but the top picks might be done, at least up until preseason. Here are the numbers they put up in their first taste of professional basketball across the Utah and Vegas summer leagues. But who knows more of their NBA history? These guys, they have some takes. Okay, you got Steph, Jordan, LeBron, KD, Shaq. LeBron at the 1, Jordan at the 2, Kawhi at the 3, Tim Duncan at the 4, Shaq at the 5. So those are all. Thực sự nếu mọi người nó một cái vô chi của cả và ở đây như có là lên sợi kéo và pin móc và cái đồng của mình bắt đầu thực hiện nhé, và tại đây mình sẽ bắt đầu thực hiện tải lên như sau. Và tại đây mọi người sẽ lấy lên cho mình. Và bây giờ mọi người sẽ thực hiện lên cho mình như sau. Mình sẽ đưa như và xin các vòng tay và mình sẽ có một vòng và sẽ lên tại đây. Mình sẽ đưa cho mình lên và tạo vào đây là một nút thắt, và mình sẽ tiến hành tạo vào đây cho mình bên. Mình sẽ đưa khi mình lên tạo đây cho mình một đơn. Các công cụ sẽ đưa lên một đơn. Đưa khi mình lên khóa đơn này ra. Chấm mũi kết thúc lên một mũi bính và bắt đầu hàng mới, và kết thúc hàng đầu tiên lên một bính bắt đầu hàng 2. Tại hàng 2 mọi người sẽ lặp lại vào đây cho mình một cụm như sau. Mình sẽ có tại đây mỗi một tăng sẽ là một mũi tăng, tại đây là một cái mũi hàng. Mình sẽ đưa thêm mình lên của khóa và như vậy tại đây mình sẽ có một chân mũi sẽ là một mũi đơn và một mũi hàng.
lên kéo qua và đây là một và kết thúc lên một điểm và bắt đầu hàng mới. Rồi mình sẽ nhảy lên này. Và tại đây kết thúc hàng 2 trận bến lên một mũi và bắt đầu hàng thứ 3. Tại hàng thứ 3 tại chân mũi đầu tiên và lên bến, mọi người sẽ tạo vào đây cho mình là một mũi đơn. Chân mũi bên cạnh tạo vào đây cho mình là một tăng. Mình sẽ dùng 2 đơn thêm thân. Và như vậy tại hàng này một đơn một tăng. Và như vậy tại vị trí này mình sẽ có cụm một đơn và một tăng lặp lại lần lượt cho đến hết hàng. Để kim vào trong mũi đầu của hàng, lấy lên kéo qua chở mũi kết thúc, lên một mũi bính và bắt đầu hàng mới. Và tại hàng này mình sẽ có cụm vào đây như sau. Mình sẽ có mỗi một chân mũi sẽ là một đơn, lặp lại lần lượt cho đến hết hàng. Để kín nhảy lên kéo qua 2 vòng, tạo cho mình một đơn. Thao tác tương tự, tạo tiếp về đây cho mình một mũi đơn tiếp theo. Rồi mình sẽ lấy lên, tại điểm kế tiếp cũng là lại tiếp đây cho mình một cụm tiếp theo tương ứng này. Và tại hàng này mình sẽ có mỗi một chân mũi sẽ là một đơn, lặp lại lần lượt cho đến hết hàng. Tại vị trí tiếp theo và tại điểm bên cạnh cũng tương tự. Tiếp tục. Tại phần chân mũi còn lại, mình cũng sẽ làm lại tương tự tại đây. Và tại đây, thì trong mũi cuối cùng, mình cũng sẽ có là một đơn.